Hôm nay, Sogra dẫn con gái vào núi để hái những quả lê rừng, mang về cho các con cùng thưởng thức. Đó là món quà ngọt ngào nhất của mùa thu nơi núi rừng. Vào buổi sáng hôm ấy, Sogra lấy ra bộ đồ bảo hộ trong nhà. Cô chuẩn bị mặc vào để đi lấy mật ong, nhưng lần này không giống như lần trước. Phải vượt núi băng rừng tìm tổ ong hoang, mà là thu hoạch thành quả từ đàn ong do chính gia đình nuôi dưỡng. Lũ trẻ đứa nào cũng thèm thuồng, vây quanh Sogra, liên tục đòi được ăn mật ong. Sogra chỉ còn cách gật đầu đồng ý, chuẩn bị tự tay lấy mật ong tươi để thỏa mãn những chiếc bụng háu ăn ấy. Hossein giơ cao một thùng ong trống, còn Fatima thì cầm nắp thùng. Họ chuẩn bị mang những chiếc thùng trống này xuống khu trại nuôi ong phía dưới để bắt đầu lấy mật. Lúc này, họ đốt lửa giữa sườn đồi để tạo khói. Nhờ gió ngược mà đàn ong sẽ dịu lại, giảm bớt tính hung hăng, nhưng lượng khói cũng phải được kiểm soát. Quá ít sẽ không có tác dụng trấn an, quá nhiều lại khiến ong hoảng loạn bay đi. Vì thế thường dùng cách hun nhẹ, đều và liên tục, hun chậm quanh cửa và phía trên thùng ong, để khói lan tỏa, nhưng không gây ngạt. Tốt nhất tránh thổi thẳng theo chiều gió, tránh khiến đàn ong quá căng thẳng, hoặc bị tổn thương do gió mạnh. Sogra nhẹ nhàng lấy khung tổ ong ra. Trên khung gỗ hiện rõ từng ô nhỏ, là những khoang sáp hình lục giác. Một số đã được ong phủ kín bằng lớp sáp trắng để niêm phong lại. Đó là dấu hiệu cho thấy mật đã được tích trữ và bảo quản hoàn chỉnh. Nhưng ở khung này vẫn còn nhiều ô, chưa được lấp đầy hoàn toàn. Có ô thậm chí còn trống, hoặc chỉ chứa một ít mật. Vẫn cần thêm thời gian để ong hoàn thiện. Riêng mảng tổ ong này trông đã rất đầy. Mật ong đã được ủ chín hoàn toàn và được ong dùng sáp ong niêm phong kín để ngăn mất nước và tránh hư hỏng. Sogra dùng lá cây nhẹ nhàng quét trên bề mặt tổ ong, xua những con ong đang đậu phía trên đi. Những con ong bị xua đi cũng không hề mất chỗ ở. Chúng nhanh chóng dồn sang các khung còn lại và tiếp tục làm việc không ngơi tay. Đàn ong có sự phân công rất linh hoạt. Những con không còn nhiệm vụ thông gió ở tổ sẽ tham gia công việc ở các khung khác, như chăm sóc ấu trùng, làm sạch các ô tổ, hoặc dự trữ và ủ mật. Dù mật độ ong tạm thời có tăng lên, nhưng chúng không chen chúc hỗn loạn, mà nhanh chóng tự điều chỉnh vị trí, tận dụng không gian trống trong thùng ong để tiếp tục cuộc sống ngăn nắp của mình. Lúc này Sogra mở chiếc thùng ong thứ hai. Cũng tương tự như cô vậy, chọn khung tổ đã được niêm phong hoàn toàn. Phần lớn khung tổ ong này đã được phủ kín bởi lớp sáp trắng. Mật ong trong các ô đã chín hoàn toàn, chỉ còn rất ít ô vẫn để lộ bề mặt. Ở mặt còn lại vẫn có một số ô chưa được niêm kín. Theo lý thuyết, người nuôi ong thường sẽ đợi đến khi cả hai mặt đều được niêm phong rồi mới thu hoạch, nhưng lúc này Sogra vẫn quyết định lấy khung ong ra. Sogra mở tiếp chiếc thùng ong thứ ba. Theo kế hoạch ban đầu, mỗi thùng ong sẽ thu hoạch một khung đã chín. Mặt này của khung tổ gần như đã được ủ mật hoàn chỉnh và được ong niêm phong kín, nhưng mặt còn lại thì gần như trống rỗng. Các ô tổ hoặc là chưa được tích đủ mật, hoặc chỉ mới được ong xây lớp sáp mới, chưa kịp đổ mật vào. La la la. Khung tổ mới được chọn này gần như đã được niêm phong kín hoàn toàn. Mật ong bên trong đã được ủ đủ thời gian. Hàm lượng nước thấp, nồng độ đường cao, dễ bảo quản lâu dài, rất thích hợp để thu hoạch. Chẳng bao lâu sau, cô lại lấy ra thêm một khung tổ khác được niêm kín khá hoàn chỉnh. Những khung tổ ong đang ở trạng thái rất tốt. Như vậy, ở thùng ong thứ ba, mẹ con cô đã thu được liền lúc. Hai khung tổ ong chất lượng cao. Giờ đây Sogra mở đến thùng ong thứ tư, nhưng đàn ong bên trong còn khá nhỏ. Lượng tổ ong tuy nhiều, nhưng mật vẫn chưa đủ độ chín để thu hoạch. Số mật hiện có chỉ vừa đủ cho đàn ong qua mùa đông. Nếu lấy thêm mật, sẽ ảnh hưởng đến sự sống còn của chúng. Vì vậy thùng ong này không được thu hoạch. Sogra nhẹ nhàng đặt lại nắp thùng, cởi bộ đồ bảo hộ ra. Ngay lúc đó Aisin và Hossein reo lên, hai đứa vung tay múa chân, cười tươi đến không khép được miệng, bước chân nhẹ bẫng. Nhịp điệu ấy chính là niềm vui trong lòng trẻ nhỏ. Hai anh em vui mừng vì mẹ đã lấy được mật ong cho cả nhà.
Vị ngọt ấy còn chưa kịp nếm, đã tan chảy trước tiên trong tim, hóa thành niềm hạnh phúc, giản dị và trực tiếp nhất. Giờ đây là khoảnh khắc cả gia đình mong đợi nhất. Sogra dùng con dao nhỏ rạch nhẹ theo viền tổ ong, từng nhát cắt rất cẩn thận. Khi lưỡi dao lướt qua, dòng mật ong vàng óng từ từ chảy ra theo kẽ hở. Những miếng tổ ong được cắt thành các dải nhỏ, để tiện chia cho các con cùng thưởng thức. Màu sắc của tổ ong đậm nhạt xen kẽ, các ô mật căng đầy, ánh lên vẻ óng ả. Đây là mật ong nguyên bản, hoàn toàn chưa qua bất kỳ khâu chế biến nào. Chất lượng của loại tổ ong này rất cao. Nguồn mật trực tiếp từ hoa cỏ trên núi rừng địa phương, không qua lọc công nghiệp hay gia nhiệt. Giữ chọn phấn hoa, sáp ong và keo ong giàu dưỡng chất. Nói một cách đơn giản, so với mật ong đã qua chế biến mà ta thường ăn, loại mật tổ này nguyên sơ hơn, thuần khiết hơn, mang trọn hương vị của thiên nhiên. Aisin rất thích ăn mật ong, nhưng em cũng sợ bị ong đốt. Chỉ cần thấy ong là liền né ra xa. Lũ trẻ ăn hết miếng này đến miếng khác, gần như không thể dừng lại. Đặc biệt là Aisin, ăn vô cùng tập trung, liên tục nhét mật ong vào miệng, cho đến khi no căng bụng mới thôi. Mọi người nhìn em ăn, cũng thấy vui theo một cách rất riêng. Sogra còn khuyến khích các con ăn thêm chút nữa, vì vùng núi này có rất nhiều loài cây dược liệu. Ong phải bay rất xa để thu thập tinh hoa mang về. Loại mật ong này khi nếm vào, có cảm giác hơi cay nhẹ nơi đầu lưỡi, không giống loại mật đơn điệu bán trong siêu thị. Chẳng mấy chốc tất cả tổ ong đã được cắt xong, xếp gọn vào một chiếc mâm nhôm lớn. Aisin muốn thử bưng lên xem nặng đến đâu, nhưng em hoàn toàn không nhấc nổi. Mật ong nặng hơn cả nước. Cùng một thể tích, mật ong nặng hơn nước khoảng 1/3. Cả mâm mật ong này, đối với Aisin quả thực không hề nhẹ. Sogra tỉ mỉ gỡ nốt phần mật ong còn dính, và những mảnh tổ ong vụn trên khay. Những phần trông như cạn thừa ấy, thực chất vẫn là những thứ rất quý giá, tuyệt đối không được lãng phí. Số mật ong này sẽ được đậy kín để bảo quản, tránh bụi bẩn và côn trùng xâm nhập. Cách truyền thống là bảo quản ở nhiệt độ thường, bởi mật ong vốn có hàm lượng nước thấp và lượng đường rất cao, nên có khả năng bảo quản tự nhiên rất tốt, có thể để lâu trong điều kiện kín. 1 năm thậm chí vài năm cũng không sao. Zainab bắt đầu cầm chổi dọn dẹp. Ăn xong rồi thì đến lúc phải làm việc. Tất nhiên, việc nhà không phải chỉ của riêng một người. Các con đều tự đi làm phần việc của mình. Hossein lúc này không có việc gì làm. Sogra liền giao cho em nhiệm vụ. Đi châm đầy nước cho ong. Lũ trẻ bắt đầu gấp chăn mền, sắp xếp lại đồ đạc trên giường. Mọi người cùng nhau hoàn thành công việc. Trong những gia đình du mục, trẻ con từ nhỏ đã được dạy không được lười biếng, phải cố gắng hết sức để làm tròn việc nhà. Sau khi mọi việc xong xuôi, Sogra và Zainab mang giày vào, chuẩn bị đi hái lê rừng. Cô dặn dò Hossein, bảo cậu chăm sóc tốt các em, trông nom nhà cửa, đợi họ quay về. Sau khi chuẩn bị xong, Sogra và Zainab mang theo nỗi buồn và bất lực, bước lên con đường tiến vào núi lớn. Họ đi hái những trái chỉ chín trong mùa này ở vùng núi. Hai mẹ con men theo con đường núi. Gió núi thổi ào ào, mang theo chút se lạnh. Chưa đi được bao xa, họ đã thấy phía trước có một vật thể màu đen. Tiến lại gần nhìn kỹ, thì ra là một con chim đen rất lớn, đã sớm mất đi sự sống. Sogra nhặt nó lên, dang rộng đôi cánh của nó, chỉ thấy bộ lông đen óng ánh, đôi cánh rộng lớn, lông cánh dài và dày, trông vô cùng khỏe khoắn. Hãy xem. Này! Có lẽ đây là một con quạ lớn, là loài có kích thước lớn nhất trong họ quạ. Rất thường gặp ở vùng núi Iran. Phần đầu nó có lớp lông dày, không có cổ trần hay thưa lông như kền kền. Cấu trúc bàn chân là 3 ngón trước 1 ngón sau, móng không dài. Không phải loài chim săn mồi, cũng không có lực vuốt mạnh để bắt con mồi. Con quạ lớn này có lẽ mới chết không lâu, đôi cánh vẫn có thể dang ra hoàn toàn. Sogra đứng lặng hồi lâu, cô cảm thấy tiếc thương cho con chim lớn này. Phần cánh và đầu của con quạ
có vết máu và chảy xước rõ ràng. Điều này thường cho thấy đã bị va chạm mạnh, hoặc bị tấn công dữ dội. Có thể là khi đang bay đã giao chiến với những loài chim săn mồi lớn khác, hoặc bị đồng loại tấn công quyết liệt. Sogra và Zainab tiếp tục lên đường. Con đường phía trước ngày càng khó đi hơn, dưới chân là đá vụn và vách núi treo leo, chỉ cần sơ sẩy một chút là có thể trượt xuống vực sâu. Zainab có thân thể nhanh nhẹn, cô đi lên phía trước. Những đoạn đường như thế này không chỉ thử thách thể lực, mà còn thử thách cả lòng can đảm, mỗi bước đi đều phải hết sức cẩn trọng, đặt chân thật vững vàng. Vượt qua một vách đá, lại tiếp tục đối mặt với một vách núi khác để hái được những trái dại kia. Sogra và Zainab buộc phải hết lần này đến lần khác bước lên con đường đầy hiểm nguy như vậy, phải vượt qua những vách đá gần như thẳng đứng và dốc đứng. Nhưng với người du mục, những nhọc nhằn và rủi ro ấy là một phần của cuộc sống. Dù chỉ là để kiếm vài trái lê rừng hay quả dại, họ cũng sẽ không do dự mà lên đường. Hai mẹ con đi đến một đoạn đường vô cùng nguy hiểm. Zainab nhanh nhẹn, dứt khoát, chỉ một bước đã nhảy qua. Còn Sogra thì thận trọng hơn nhiều. Cô không thể nhảy qua như Zainab, chỉ có thể thật cẩn thận, vươn tay bám lấy cành cây bên cạnh, từng chút một di chuyển vững vàng sang phía đối diện. Hai mẹ con đi được một quãng khá dài, cuối cùng cũng nhìn thấy mục tiêu phía trước. Cây lê rừng mọc bên mép vách đá. Nhưng khi lại gần nhìn kỹ, tình cảnh khiến Sogra có chút thất vọng. Phần lớn quả trên cành đã bị hái mất. Rõ ràng đã có người đến trước, chỉ còn lại lác đác vài trái ít ỏi, lấp lánh ánh vàng dưới ánh nắng. Đó là món quà cuối cùng mà thiên nhiên để lại. Thầy ơi, cái bẫy có lợi hại không? Những trái lê rừng này tròn đầy, độ chín vừa phải. Trên vỏ có những đốm sần và gai nhỏ, cùng những vết xước li ti. Đó là dấu vết của gió nắng và mưa gió bào mòn để lại. Chỉ vài ngày nữa thôi có lẽ sẽ quá chín và rụng xuống. Hai mẹ con bắt tay hái những trái lê rừng còn sót lại trên cây. Cuộc sống nơi núi rừng là như vậy. Mọi thứ đều mong manh và thoáng qua. Nếu đến sớm hơn vài ngày, những trái quả này còn chưa kịp chín hẳn, nhưng chỉ cần chậm một bước thôi, có thể đã bị chim thú ăn mất, hoặc bị người khác hái trước rồi. Biết nói gì hơn đây? Loại lê này kích thước vừa phải, hình dáng hơi giống quả bầu nhỏ, vỏ ngoài màu vàng nhạt, thịt quả mịn và nhiều nước. Là một loại lê dại thường gặp ở vùng núi. Khả năng thích nghi rất mạnh, có thể sinh trưởng trên sườn núi nghèo dinh dưỡng và khô hạn. Về mặt lý thuyết, loại cây này có thể nhân giống bằng dâm cành, ghép cành hoặc đào cây con mang về trồng. Nhưng với những người du mục như mẹ con Sogra, thực tế lại không hề đơn giản như vậy. Sau khi bận rộn một hồi lâu, hai mẹ con đã hái hết toàn bộ quả trên cây. Giờ họ chuẩn bị rửa một quả lê rừng để nếm thử. Họ cắn một miếng, cảm thấy hương vị khá ổn, vị chua ngọt đan xen, kèm theo chút chát dại rất đặc trưng. Đối với họ mà nói, đó đã là hương vị ngon nhất rồi. Sau khi ăn cho đỡ thèm, hai mẹ con thu dọn đồ đạc, đeo túi vải và bước lên con đường núi trở về, để những đứa trẻ khác ở nhà cũng được nếm thử. Dù số lượng không nhiều, nhưng đó là món quà, được đổi bằng mồ hôi, lòng can đảm và sự kiên nhẫn của người mẹ. Từng con cừu với bộ lông khác nhau, mập mạp và hiền lành, chậm rãi theo con đường núi trở về. Yasin chạy tới chuẩn bị cho đàn cừu uống nước. Em cùng với anh trai Hossein cùng nhau chăm sóc đàn cừu trong nhà. Gia đình đông con, dù vất vả hơn, nhưng cũng có thêm nhiều lao động,
Đàn cừu cần được chăn thả, cho uống nước và lùa đi. Lều trại cần dựng lên khi di chuyển theo mùa. Những túi đồ sinh hoạt lớn nhỏ đều cần người mang vác. Những công việc vụn vặt nhưng nặng nhọc ấy đều được san sẻ lên vai từng đứa trẻ. Như vậy guồng quay của gia đình mới không bị rối loạn. Yasin nhìn thấy mẹ trở về, liền vội vàng biểu diễn một đoạn nhỏ. Cậu bé làm vậy để gây chú ý với món quà mẹ mang về, nhưng mẹ cố tình trêu đùa nói rằng hôm nay mẹ không tìm thấy con. Yasin liền lắc đầu không tin. Cậu bé nói, con biết mẹ giấu nó trong ba lô rồi. Chúc mừng con nhé. Bọn trẻ nhanh chóng vây lại. Ai nấy đều háo hức chờ đợi. Có lẽ ở thành phố, một quả lê chỉ là loại trái cây bình thường, nhưng ở vùng núi khô cằn này, vị ngọt thơm của nó lại là một niềm vui hiếm hoi. Lũ trẻ cắn một miếng thật to, thịt quả đã trở nên rất mềm. Tất cả những quả lê đều đã chín, bọn trẻ ăn trong sự mãn nguyện. Cuộc sống của người mẹ đơn thân có thể rất vất vả, nhưng chỉ cần thấy các con cười trước mắt, dù chỉ là vài quả lê rừng, cô cũng cảm thấy mọi gian nan và nhọc nhằn đều xứng đáng. Cuộc sống vốn đơn giản như thế, nhưng lại đủ ngọt ngào.